Today we are going to continue with the topic about the basic English communication. Hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục với cấu trúc về giao tiếp cơ bản. Mọi người vào học cùng cô ạ. Chắc là sẽ phải đợi một chút xíu thì mọi người mới vào được. Chúng ta đợi một chút nha. Xin chào. Các bạn đã nhìn thấy cô chưa các bạn ơi? Hello, are you there? Now if you see me, please drop a line on the comment. Nếu các bạn nhìn thấy cô rồi thì các bạn hãy comment xuống dưới để cô biết nha. Xin chào mọi người, xin chào, xin chào. Các bạn đã nhìn thấy cô chưa ạ? Hi there. Is anybody here? Xin chào tất cả mọi người. Okay, I don't see any of your comment here. Nếu các bạn nhìn thấy cô rồi thì các bạn hãy comment xuống dưới nhé. If you see me, please drop a line in the comment. Các bạn nhìn thấy cô chưa ạ? Nếu mà nhìn được rồi thì hãy comment xuống dưới đi ạ. Okay. Ok rồi nào, vậy bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu với cô nhé. So we are going to learn some vocabulary and then sentence structures for the basic English communication. Okay, so we often receive some of the words or some of the questions in our daily routine when we want to speak something like your interest. Bây giờ chúng ta sẽ thấy là trong cái môi trường học tập này cũng như làm việc hàng ngày, on your daily routine. Daily routine là trong cái gọi là cái guồng quay đúng không ạ? Các bạn có thể hiểu là guồng quay hoặc là hàng ngày này, hoặc là lịch làm việc, sinh hoạt hàng ngày. Các bạn sẽ sử dụng cụm từ daily routine. So on your daily routine, you can receive some questions related to your interest. Tức là khi mà các bạn muốn nói về các cái guồng quay hoặc lịch làm việc hàng ngày thì các bạn thường nhận được một số câu hỏi liên quan đến phần daily routine đúng không ạ? Thì từ này các bạn có thể để ý cho cô từ đây chọn rơi vào thứ nhất và routine chọn rơi vào thứ hai nhé các bạn ơi. So we are going to answer some of the questions related to your interest. Interest ở đây mang nghĩa là sở thích của chúng ta đúng không? Sở thích. Okay, so for example, what do you often do in your spare time? What do you often do in your spare time? Các bạn cố gắng là khi mà xem livestream với cô Hằng là các bạn sẽ comment tương tác với cô luôn ở dưới phần comment nha. Vì một lần viết là một lần nhớ đúng không ạ? Khi các bạn viết thì các bạn cũng sẽ nhớ luôn. What do you often do in your spare time? Mang nghĩa là bạn làm cái gì đúng không? Bạn thích làm cái gì in your spare time? Mang nghĩa là thời gian rảnh rỗi nhé. Cứ thấy cái từ nào mà cô đang gõ lên trên phần word này thì các bạn cùng script xuống ạ, viết xuống phần comment nha. Now try to comment all the words that I have mentioned here. Nào chịu khó là comment xuống thì các bạn nhớ nhé. So we have some new words. Ở đây chúng ta sẽ có một số từ như sau ạ. Một, chúng ta có từ daily routine. Daily routine. Daily routine mang nghĩa là guồng quay hoặc lịch làm việc hàng ngày, lịch sinh hoạt hàng ngày. Ví dụ như sáng đi học này, chiều trở về, tối ăn tối vào lúc mấy giờ và đi ngủ lúc mấy giờ. Interest, từ này rơi vào thứ nhất trọng âm. Chúng ta không đọc là interest mà đọc là interest. Interest, đúng không? Không đọc là interest nhé các bạn nhé. Đọc là interest. Interest. Ok. Rồi. Tiếp tục là chúng ta sẽ có từ tiếp theo. What do you often do in your spare time? What do you often do in your spare time? Ở đây cô đang livestream trên cả phần page của mình. Nếu như mà bạn nào mà có câu hỏi gì các bạn đặt xuống dưới phần comment cho cô ạ. So if you have any question, please leave it in the comment. Nào, spare time mang nghĩa là thời gian rảnh rỗi. Thời gian rảnh rỗi của chúng ta sẽ như thế nào? Các bạn sử dụng từ này cho cô nhé. Nào, vậy bây giờ chúng ta sẽ có một số cái ý tưởng cho cái cấu trúc này khi các bạn muốn nói về thời gian rảnh rỗi cũng như là cái daily routine của mình. For example,
I am a sporty person, so I often play badminton and football every weekend. Này, ví dụ như thế. I am a sporty person, sporty, hoặc là sporty. Sporty ở đây mang nghĩa là cái người yêu thể thao ạ. I am a sporty person, mang nghĩa là người yêu thể thao, đúng không ạ? I am a sporty person, so I often play badminton and basketball or football every weekend. Ví dụ như thế, đúng không ạ? Nào, cô sẽ đọc lại một lần nữa nhé. I am a sporty person. I am a sporty person. Mang nghĩa tôi là một người yêu thể thao. A sporty person. Một người yêu thể thao. Các bạn sử dụng cụm từ I am a sporty person. Sorry. Khi mà cô nói ơi nhưng cô gõ nhanh quá thì nó thiếu mất. Các bạn sẽ chỉnh lại cho cô nhé. I am a sporty person. Tôi là một người yêu thể thao. I am a sporty person. Được chưa? Cấu trúc này của chúng ta sử dụng cho câu hỏi What do you often do in your spare time? Tôi là người yêu thể thao. So, I often play badminton and basketball every weekend. Play badminton and basketball. You all know that badminton, thông thường badminton sẽ là bóng. Cái này là cầu lông kìa. Cầu lông. And basketball mang nghĩa là bóng rổ. I am a sporty person, so I often play badminton and basketball every weekend. Vào mỗi cuối tuần, every weekend. Đúng rồi. Ok, cô đã thấy các bạn comment rất là nhanh đúng không ạ? Ok, I sometimes listen to music. Được rồi đấy ạ, listen to music. I sometimes listen to music. Thỉnh thoảng thì tôi cũng nghe nhạc. Rồi, cụm từ đầu tiên ở đây chúng ta có thể take note lại với cô nhé. Để trong cái phần này các bạn có thể mở rộng từ vựng sẽ hay hơn. I am a sporty person. Ok, các bạn comment xuống dưới đi ạ. Now please leave all the comment here with the word sporty person. The comment các bạn sẽ biết là sporty person thì các bạn dễ hiểu thôi. Và nhớ cái từ này là người yêu thể thao. Hoặc các bạn có thể comment cả cái câu nói của mình nhé. Sporty person, một người yêu thể thao. I am a sporty person. Rồi, cô sẽ đọc lại từ đầu luôn nhé. Các từ đang hiện vào đây để các bạn vào sau ạ. Các bạn có thể xem được nhé. Một số bạn vào sau mà chưa nhìn được thì các bạn sẽ cùng học với cô luôn này. We are going to have some new words today like daily routine. Pay attention to the word stress. Ở đây chúng ta có từ daily routine. Daily routine. Và từ này có word stress còn nó rơi vào là từ daily routine. Daily routine. Rất là rõ ràng đúng không ạ? Cô đang bày ở trên màn hình ạ. Daily routine mang nghĩa là guồng quay hàng ngày hoặc là lịch làm việc hàng ngày. Nó là cố định rồi đấy ạ. Thông thường là mình sẽ không thay đổi quá nhiều. Ví dụ như là we have the different daily routine during weekdays and during weekends. Thông thường chúng ta vào ngày làm việc thì nó sẽ có daily routine khác và cuối tuần sẽ có daily routine khác đúng không ạ? Thì mọi người chịu khó xem cái phần này nhé và thay đổi theo cái ý của mình. Interest là một từ rất quen thuộc nhưng hầu như cô thấy các bạn đọc là interest. Thì thực tế khi mà chúng ta đọc các bạn chịu khó để ý trọng âm nó rơi vào thứ nhất chứ không phải thứ ba. Interest là thứ ba đúng không? Nhưng khi các bạn đọc là interest thì trọng âm sẽ rơi vào thứ nhất. Interest. Đúng không? Là sở thích đúng không? Nó giống như cái từ hobby của các bạn ấy ạ. Các bạn hay học với cái từ hobby ạ. Thì từ interest là một synonym, là từ đồng nghĩa của nó ạ. Hobby. Các bạn có thể để số nhiều là hobbies hoặc là interests. And we often receive some question like what do you do? What do you often do in your spare time? What do you often do in your spare time? Thì từ đây chúng ta có từ spare time mà nghĩa là thời gian rảnh rỗi. Trong thời gian rảnh rỗi thì các bạn làm gì? Ok chưa? Đấy. Cô Hoàng đang going through một số từ vựng mà chúng ta vừa mới nói trên này để các bạn vào sau có thể viết được dưới phần comment luôn nhé. Các bạn comment cho cô đi ạ. Rồi, now, next one, we have the word like daily routine, guồng quay hoặc lịch làm việc. Interest là sở thích hoặc là hobby. Sở thích bằng với từ hobby đúng không ạ? Now, next one, what do you often do in your spare time? Là bạn thường làm cái gì vào cái thời gian rảnh rỗi của mình? Thời gian rảnh rỗi. Now, and we have the first one here is a sporty person. A sporty person. Sporty person là một người yêu thể thao. Các bạn có thể đọc nó bằng hai cách. Anh nghĩ chúng ta sẽ đọc là sporty và anh sẽ đọc là sporty. Sporty. I am a sporty person. Sporty person mang nghĩa là người yêu thể thao. Okay,
I am a sporty person, so I often play badminton and basketball every weekend. Tôi là một người yêu thể thao nên tôi thường chơi cầu lông và chơi bóng rổ vào mỗi cuối tuần. Rồi, xong nhé. Nào, vậy tiếp tục nào. Cũng tiếp theo nha, một số từ nữa nha các bạn ơi. Khi các bạn muốn nói rằng là tôi là một người thường đi đến những cái phòng tập gym, đúng không ạ? Các bạn có thể sử dụng cụm từ hit the gym. Hit the gym thì bằng với cụm go to the gym. Go to the gym. Hit the gym or go to the gym đều mang nghĩa là đi tập thể hình. Hit the gym or go to the gym, cụm từ này mang nghĩa là đi tập thể hình. Cô Hoàng Vĩ nghĩ rằng là cái hành động này chắc không còn có gì là xa lạ với các bạn nữa, đúng không ạ? Bởi vì là hầu như là mọi người đều đang hit the gym very often. Đúng không? Nowadays, people are paying a lot to their health, so they hit the gym very often. Nowadays, people are paying attention to their health, so they hit the gym very often. People are paying much attention to their health, so they hit the gym very often. Okay, nowadays people are paying much attention to their health, so they hit the gym very often. Vậy cụm từ này của chúng ta có từ là từ hit the gym, mang nghĩa là đi tập thể hình. And it is like going to the gym. Hitting the gym like going to the gym. Vậy chỗ này thì các bạn thấy là hit the gym thì cũng là một cách nói, và going to the gym cũng là một cách nói, đúng không ạ? Thì các bạn có thể là people are paying much attention to their health, so they go to the gym very often. Thì các bạn có thể nói thành là they hit the gym very often, đúng không ạ? Đi tập thể hình khá là thường xuyên. So I have an example here. Chỗ này cô sẽ đọc lại phần example cũng như là cái câu mà cô đang bôi vàng để các bạn dễ theo dõi nhé. We have the word hit the gym, mang nghĩa là đi tập thể hình, đúng không ạ? Go to the gym or hit the gym. Go to the gym or hit the gym, mang nghĩa là đi tập thể hình. Nowadays, people are paying much attention to their health, so they hit the gym very often. Ở chỗ này chúng ta có một từ nếu bạn nào không biết thì các bạn tiếp tục take note lại với cô, đó chính là cụm từ pay attention to. Pay attention to sẽ bằng với từ care for, mang nghĩa là quan tâm đến. Ok, pay attention to, chú ý đến cái gì, quan tâm đến cái gì sẽ bằng với từ care for. Care for, cái đây không đọc là care for nhưng đọc là care for. Chúng ta sẽ có chữ R, các bạn cong lưỡi lên một chút xíu nha. Nowadays, people are paying much attention to their health, so they hit the gym very often. Nowadays, people are paying much attention to their health, so they hit the gym very often. Được chưa các bạn ơi? Cô sẽ đọc lại thật chậm nha, cho các bạn nào vào sau có thể comment được rồi nha. Ok, cô đã thấy các bạn comment rất là nhanh nha. Còn nhanh hơn cô đánh máy luôn. Good job. Okay, so try to script down all the things that you see on the screen here in the comment. Cố gắng là script, rồi các bạn chép lại những cái từ mà cô vừa mới hướng dẫn ở trên phần màn hình này. Vì cô đang chạy khá là chậm, vì cô thường sẽ nói lại những cái phần mà cô đã nói để cho các bạn có thể nhìn xem là mình đã viết đúng hay chưa nhé. Vì cái phần này sẽ luyện cái phần spelling, viết chính tả các bạn ạ. Nếu mà chỉ xem với cô học mà không tương tác với phần comment là ngay lập tức các bạn sẽ rất dễ bị sai chính tả nha. Okay, so nowadays people are paying much attention to. Thì cái từ much ở đây cô Hằng để chỉ để mang nghĩa là nhấn mạnh là nhiều thôi, đúng không ạ? Their health thì cái từ này chúng ta sẽ có âm TH ở cuối, các bạn cố gắng thò lưỡi ra khi nói nhé. Try to make it out like health, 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 chứ không phải là health. Đọc từ này là health. Có âm TH các bạn để hơi ra, đúng không? Qua lưỡi của mình. Nowadays, people are paying much attention to their health, so they hit the gym very often. Nowadays, people are paying much attention to their health, so they hit the gym very often. Ngày nay, mọi người đang quan tâm rất là nhiều đến sức khỏe của họ, đúng không ạ? Vì vậy, họ đi đến phòng tập gym rất là thường xuyên. Được chưa ạ? Các bạn có muốn là mỗi lần cô Hằng livestream các bạn nhận được thông báo thì chịu khó ấn vào trang cá nhân của cô và nhấn nút theo dõi ạ.
và các bạn sẽ bật thông báo ở cái dạng đó là following see first, tức là theo dõi mà xem được trước ấy. Thì mỗi lần mà nhìn như thế thì cô livestream các bạn sẽ nhận được cái phần thông báo của Facebook nha. Phần video này mà các bạn muốn xem lại sau khi cô livestream, các bạn có thể xem lại trên kênh YouTube tiếng Anh cô Hoàng Vượng. Lên YouTube gõ tiếng Anh cô Hoàng Vượng thì các bạn sẽ nhìn thấy nha các bạn ơi. Ok, now so again, cô nhắc lại nhé, chúng ta sẽ có từ pay attention to, mang nghĩa là quan tâm đến cái gì. Và các bạn có thể sử dụng cụm từ care for. For example, nowadays people are caring much for their health, đúng không? Nowadays, people are caring much for their health, so they hit the gym very often. Ok, xong chưa các bạn ơi? Nhắc lại một lần nữa nhé. Cụm từ thứ hai của chúng ta là cụm từ hit the gym or go to the gym. Từ này không đọc là gym mà đọc là gym. Go the gym, tức là cái âm y này là âm y ngắn thôi. Các bạn đừng đọc là gym, mà thực tế nó là gym. Hit the gym. Nowadays, people are paying much attention to. Nowadays, people are paying much attention to. Các bạn có thể đọc nối âm ở chỗ này ngắn một chút xíu ạ. Nếu các bạn đọc tách nhau ra sẽ là people are, đúng không ạ? Nhưng mà nếu các bạn đọc nhanh sẽ là people are. People are paying much attention to their health, so they hit the gym very often. Ok, có một số bạn dịch là nhanh hơn một chút nữa, đúng không ạ? Cô nói hơi dài thì ok, cô sẽ chuyển nhé. Now, next one, appealing. Có nghĩa là cái gì đấy rất là hấp dẫn, thu hút. Now, so what do you often do in the weekend, or what do you often do in your spare time? Vậy, riding a horse, hoặc là riding horse seems to be appealing to me. Đây là cụm cái việc cưỡi ngựa, đúng không ạ? Khá hấp dẫn với tôi. Có nghĩa là tôi thấy là việc này, cái hành động này là hành động khá hấp dẫn. Có nghĩa là mình thích đấy ạ. Đây là cái cách mà mình nói là mình thích, đúng không ạ? Riding horse seems to be appealing to me. Appealing, từ này đọc là appealing. Mang nghĩa là hấp dẫn hoặc là thu hút đấy các bạn ơi. Hấp dẫn hoặc là thu hút, sử dụng cụm từ appealing. Ok? Appealing, âm này làm y dài nhá. Appear, xong đến linh, đúng không ạ? Appealing, âm y, appealing. Riding horse seems to be appealing to me. Appealing, ok? P, đi kéo dài, xong đến âm lình, đúng không? Kéo dài xong lại đi xuống, vì chọn âm nó rơi về thứ hai nhé, cả lớp nhé. Từ này là appealing. Riding horse, cụm từ này mang nghĩa là cưỡi ngựa. Ai chưa biết có thể take note lại trong phần comment xuống để chúng ta nhớ nhé. Cứ một lần viết là một lần nhớ. Chịu khó comment xuống dưới phần bài viết của cô, các bạn sẽ luyện được rất nhiều về phần spelling, chính tả. Các bạn mà xem livestream mà cứ gật với lại lắc thì là các bạn sẽ thấy toàn quên, và khi mà tự mình bắt tay vào viết là các bạn sẽ bị lỗi về phần chính tả rất là nhiều nhé. Riding horse seems to be appealing to me, mang nghĩa là cái việc cưỡi ngựa khá là hấp dẫn với tôi. Vậy các bạn có thể sử dụng cấu trúc này rất là nhiều, đúng không ạ? Nào, ví dụ như là she has an appealing project. Đấy, ví dụ như là she has an appealing project, mang nghĩa là cô ấy có một cái dự án khá hấp dẫn. She has an appealing project, đúng không ạ? Ví dụ như là một người nào đấy mà người ta đang kêu gọi vốn, đúng không? Và người ta sẽ giới thiệu với các bạn là I have an appealing project for you to join with me. Đó là nếu như mà các bạn quan tâm thì I have an appealing project là có một cái dự án rất là hay thì các bạn có thể tham gia, thì các bạn có thể comment xuống dưới đấy với cái từ appealing này. Ví dụ cô đang có từ appealing project, đúng không ạ? Mang nghĩa là hấp dẫn. Hấp dẫn ạ, một dự án rất là hấp dẫn. An appealing project. Từ này không đọc là project nhé các bạn. Nếu mà bạn nào vẫn đang đọc từ này là project thì các bạn hãy sửa lại phần pronunciation nhé. Now try to listen to me and then repeat. Listen to me and then repeat. Các bạn hãy nghe cô đọc và sau đó repeat lại nhé. Từ đầu tiên là từ project. Từ này không đọc là project vì từ này đọc là âm jack, âm e. Project. Và từ tiếp theo của chúng ta là từ appealing, mang nghĩa là hấp dẫn và thu hút. Âm thứ hai sẽ nhận trọng âm nên các bạn sẽ kéo ra một chút xíu ạ. Appealing.
She has an appealing project. She has an appealing project. Hấp dẫn và thu hút. Nếu mà bạn nào mà cảm thấy như cô đang nói mà khá chậm thì các bạn sẽ đợi một chút, nhưng mà có nhiều người ạ, người ta cũng phải vừa viết này, đúng không ạ, vừa ngấm những cái từ mà cô nói và đọc theo cô nữa. Thế nên là phần livestream này các bạn không cần phải vội nhé mọi người nhé. Cố gắng là các bạn cùng tương tác và đọc với cô luôn ạ, chứ không cần phải giục là cô ơi giảng chậm quá, vì lý do là có rất nhiều người chúng ta cùng học với nhau, đúng không ạ. Cô livestream ở mấy chỗ liền nên là phần comment của các bạn thì cô đều đọc, nhưng có thể là sẽ bỏ qua một chút xíu, nên là mọi người cố gắng là đọc theo cô và comment xuống ạ. Nào, từ này là từ appealing. Appealing. Riding horse seems to be appealing to me. Mang nghĩa là cái việc cưỡi ngựa khá là hấp dẫn với tôi, tức là thu hút tôi. Ví dụ thứ hai của cô Hằng, the second example, she has an appealing project. She has an appealing project. She has an, ở đây cô đang nối âm nhẹ. She has an appealing project. Mang nghĩa là dự án khá hấp dẫn, cô ấy có một cái dự án khá là hấp dẫn. Okay, now next one. She has an appealing project nhé. Một số bạn đang comment thiếu cái chữ has luôn nhé. Chúng ta phải có động từ chứ. Phải có động từ, một dự án khá là hấp dẫn. Ok, được rồi đấy ạ. Rồi nhắc lại lần cuối nhá. We have the second word, appealing. Ví dụ bây giờ mình muốn nói là tôi thích cái gì đấy, hoặc cái gì đấy hấp dẫn với tôi, thì sẽ là something is appealing to me. For example, riding bicycle is appealing to me. Riding horse is appealing to me. She has an appealing project to me. Ví dụ như với tôi, cái dự án của cô khá là hấp dẫn. Ok, rồi, tiếp tục nhá. Chúng ta sẽ có cấu trúc tiếp theo này. Ví dụ như các bạn hay thấy là I love travel overseas. Travel overseas mang nghĩa là đi du lịch nước ngoài. Overseas, đi du lịch nước ngoài. Và các bạn nhớ cái từ overseas này thông thường nó sẽ có cả chữ SC này nhé. Khi mà viết đấy các bạn nhớ cho cô nó có cả cái chữ SC này nên là đừng quên nha. Từ này của cô là travel overseas mang nghĩa là đi du lịch nước ngoài ạ. Nhìn thấy chưa? Travel overseas, tách nhau ra là travel overseas, được chưa? Cái từ này các bạn nhớ cho cô, từ này travel này và có chữ L đi kèm, các bạn có thể đọc là travel overseas, được chưa? Chọn một chữ travel rơi vào lần thứ nhất chứ không đọc là travel, đúng không ạ? Đọc là travel. Và overseas chọn từ thứ ba. Travel overseas, travel overseas, đi du lịch nước ngoài, đúng không? Travel overseas, đi du lịch nước ngoài. Okay, so we have the word, the first thing I would like to do after the COVID-19 pandemic is traveling overseas. Đấy, kiểu như thế này ạ. The first thing I would like to do after the COVID-19 pandemic is traveling overseas. The first thing I would like to do after the COVID-19 pandemic. Hôm trước có một lần cô livestream thì cô có viết sai từ này nhé. Nếu mà bạn nào đã từng xem livestream của Hằng, các bạn nhớ update lại nhé. Cô đã có sửa lại trong phần comment rồi, nhưng mà bạn nào mà chưa kịp đọc thì các bạn có thể xem lại nhé. Cụm từ mà muốn nói là thảm họa hay còn gọi là pandemic, đúng không ạ? Đại họa. Đấy, thì các bạn sẽ thấy cái từ pandemic sẽ phải đứng sau từ COVID-19. Có một lần cô viết nhầm thành là pandemic COVID-19. Nhưng thực tế viết đúng sẽ là the COVID-19 pandemic. Ok? Các bạn sẽ sửa lại cho cô nhé. Cô xin lỗi về phần này. Nào, các bạn có thể sửa lại chỗ này cho cô. Nếu như lần sau nhớ dùng ấy, thì các bạn muốn nói là cái dịch bệnh ấy, mà nó là toàn cầu ấy, thì các bạn sử dụng cả cụm từ là the COVID-19 pandemic, chứ không được viết là the pandemic COVID-19. Đấy ạ. Nếu mà bạn nào mà vừa có xem phần livestream của cô buổi nào đấy mà thấy từ này, các bạn có thể take note lại và sửa lại cho cô nhé. Từ chính xác của chúng ta sẽ là the COVID-19 pandemic. Cái điều đầu tiên, đúng không ạ? Các bạn dịch câu này cho cô xem nào. Thử comment cho cô nhé. Nào, một số bạn comment ở đây xem nào. Overseas của chúng ta, các bạn nhớ cho cô chọn âm đã rơi vào thứ ba nhá. Và chúng ta sẽ tách ra. Overseas. Đấy ạ. Travel overseas. Thì từ này nếu mà các bạn đọc nhanh ạ, khi mà đọc đứng một mình như này sẽ đọc là travel overseas. Travel overseas, đúng không ạ? The first thing I would like to do after the COVID-19 pandemic is traveling overseas. Thì các bạn ghi nhớ nhé, sau to be các bạn sẽ cộng với to verb hoặc to be cộng với verb in. Ở trong trường hợp này cô đang sử dụng to be cộng verb in, mọi người để ý không ạ?
is traveling nhưng mà là is travel luôn. Tại vì là chúng ta phải sử dụng during sau cái từ during sau cái to be ấy, có nghĩa là ở dạng là verb in sau to be hoặc là dạng to infinitive sau to be, chứ chúng ta không được dùng là is travel luôn. Tức là các bạn không được dịch theo kiểu word by word của tiếng Việt, là cái điều đầu tiên tôi muốn làm sau đại dịch Covid-19 đó là travel overseas, thì câu đấy các bạn sẽ bị sai về grammar nhé mọi người nhé. Câu đấy của chúng ta sẽ bị sai về grammar nếu các bạn muốn nói là is travel overseas. Đấy, mà phải là is traveling overseas. Trọng âm của từ này rơi vào thứ ba nhé cả lớp ơi. Overseas nhưng mà là overseas. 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 Cả lớp hiểu chưa ạ? Ở đây cái từ này của chúng ta overseas đang là một phó từ, nhưng nó cũng có thể là một tính từ nhé. Nếu bạn nào mà thấy cái này nó đang lạ thì kẹo nữa cô sẽ giải thích một chút xíu để mọi người hiểu ạ. Cái này của chúng ta đang nói ở trong cái câu mà đặt câu đã nhé. Travel overseas là đi du lịch nước ngoài. Travel overseas là đi du lịch nước ngoài. The first thing I would like to do after the COVID-19 pandemic is traveling overseas. The first thing I would like to do after the COVID-19 pandemic is traveling overseas. Cái điều đầu tiên tôi muốn làm sau đại dịch Covid-19 là traveling. Traveling là đi du lịch. Overseas là ra nước ngoài. Vậy cả cụm từ travel overseas là đi du lịch nước ngoài. Okay, so try to practice the pronunciation with me. Các bạn cố gắng là cùng đọc cái phần pronunciation, luyện với cô luôn nhé. Listen to me and then repeat. Listen and then repeat. Các bạn sẽ nghe cô đọc và sau đó repeat lại với cô này. Từ đầu tiên, travel. Từ này một số bạn đang đọc là travel ấy. Tại vì là trong các lớp online của cô Hằng học viên cô hay đọc là travel là cô biết nhé. Bạn nào mà sai như vậy thì sửa luôn này. Bạn nào mà là sắp làm học viên của cô hoặc chưa làm học viên của cô thì các bạn cũng nhìn nhá và nghe này. Từ này là từ try, chứ không phải là từ treo. Tại vì lý do một số bạn nhìn tưởng là âm treo ấy, nhưng mà khi đọc là âm try. Try, chúng bạn sẽ mở miệng ra, mở rộng miệng ra. Travel, travel, travel. Và cái từ L ở cuối các bạn phải nâng lưỡi lên đặt sau răng cửa nhá. Travel, travel, đúng không ạ? Nhưng mà bởi vì trong câu chúng ta sẽ không đọc chậm được là travel, thì các bạn sẽ thấy nó nối âm nhanh với cái câu này này, cái từ tiếp theo trong cụm này. Travel overseas, đúng không ạ? Travel overseas, cái từ seas sẽ đọc to hơn hẳn và cao hơn tí vì nó đang nhận trọng âm. It is a word stress of the word, đúng không ạ? Đây là trọng âm từ trong câu nha. Travel overseas, travel overseas. Ok, rõ ràng chưa? Travel overseas. Ok, vậy những bạn nào mà đang theo dõi mà vào sau trong phần livestream của cô thì vẫn sẽ đọc được, đúng không ạ? Ok, thế các bạn comment là hầu hết là được rồi đấy ạ. Các bạn comment còn nhanh hơn cả cô viết nữa. Rồi, rất tốt ạ. Now, travel overseas, đi du lịch nước ngoài. The first thing I would like to do after the COVID-19 pandemic is traveling overseas. Cái điều đầu tiên mà tôi muốn làm sau đại dịch Covid-19 đó là đi du lịch nước ngoài. Ok, rồi vậy rất là tốt rồi đúng không ạ? Bây giờ chúng ta xem nha, cái từ overseas này nó vừa chức năng của nó vừa là adverb và vừa là adjective, đúng không? Overseas is both an adverb and an adjective. Adverb thì các bạn sẽ thấy nó đi với verb, đúng không ạ? Hoặc là verb cộng adverb. Đây là một trong hai cách. Còn tính từ thì thông thường nó sẽ đi với to be. Hoặc là tính từ cộng với lại danh từ trong cụm danh từ. Đây là hai cách sử dụng của nó và cô sẽ bôi bằng mực đỏ nhé cho các bạn dễ nhìn. Đấy. Nào bây giờ chúng ta sẽ lấy một số ví dụ để các bạn hiểu nhé. Tại vì cái phần này nó liên quan đến grammar khá là nhiều và đặc biệt liên quan đến kỹ năng writing của mình ạ. Nào ví dụ nhá, he, she, working for an overseas company. Thì câu này cũng vẫn là nghĩa là cô ấy làm việc cho một công ty ở nước ngoài. She's working for an overseas company, một công ty ở nước ngoài. She's working for an overseas company, một công ty ở nước ngoài, đúng không ạ? And he works and studies overseas. Đấy, bằng nghĩa là anh ta làm việc ở và học tập ở nước ngoài. Vậy cụm này sẽ là cụm danh từ an overseas company, một công ty ở nước ngoài. Đây là cụm danh này. Và studies overseas ở đây là động từ với từ adverb ở đây ạ.
Vậy cụm danh từ thì nó đang đứng là tính từ đúng không? Còn overseas trong trường hợp thứ hai đây nó là một phó từ cả lớp nhé. Rồi cô nhắc lại với hai ví dụ ở trên bảng này. She's working for an overseas company. She's working for an overseas company. Tức là cô ấy đang làm việc trong một công ty ở nước ngoài. She's working for an overseas company. Ok, cô ấy đang làm việc trong một công ty ở nước ngoài. Đây là một cụm danh từ. It is a noun phrase. It is a noun phrase. Và câu thứ hai là the second example. He works and studies overseas. He works and studies overseas. Mang nghĩa là cô ấy làm việc và học tập ở nước ngoài, đúng không ạ? Anh ấy làm việc và học tập ở nước ngoài. Ở đây thì mang nghĩa là phó từ. Xong chưa ạ? Rồi, ok chưa? Rồi cô sẽ dành cho các bạn 1 phút nữa để các bạn comment cả hai ví dụ này để luyện phần writing của mình nhé. Chịu khó viết để các bạn đỡ quên ạ. Vậy chúng ta có rất nhiều mục đích cụ thể đúng không? Rất nhiều mục đích cụ thể khi các bạn muốn nói về what do you often do in your spare time? Tức là bạn thường làm gì vào cái thời gian rảnh rỗi. Tuy nhiên nếu như mà bây giờ mà các bạn không có mục đích cụ thể nào đấy thì các bạn sẽ sử dụng những cái từ như thế nào để thể hiện điều đấy nhé. Nào nhắc lại một lần nữa, chúng ta có cụm từ overseas, travel overseas mang nghĩa là đi du lịch nước ngoài. Cụm từ an overseas company mang nghĩa là một công ty ở nước ngoài. Cái từ overseas này luôn luôn có chữ SC nhá. Và he works and studies overseas. Anh ta làm việc và học tập ở nước ngoài. Nào ví dụ bây giờ chúng ta không có cái mục đích gì cả. Ví dụ như cô Hằng chẳng hạn, thường sẽ dành khoảng tầm 15 đến 20 phút đi lang thang quanh khu vực mình sống, chẳng có mục đích gì cả, chỉ là đi hít khí trời thôi, đúng không ạ? Thì thông thường các bạn thường sử dụng cái từ là từ go jogging, ví dụ như thế. Nhưng cô có thể sử dụng cụm từ wander mang nghĩa là đi lang thang. Cuối tuần ở đấy đi lang thang trong công viên thôi, đúng không ạ? Nhặt lá đá bơ bình thường thôi. Vậy ở đây cũng là một hoạt động để các bạn có thể hiện đấy là interest của mình, đúng không ạ? So we can wander around the park to let our hair down. We can wander around the park to let our hair down. We can wander around the park to let our hair down. Cụm từ này có ai biết không nhỉ? Đây là một ví dụ của cô Hằng nhé. We can wander around the park. Nào mời mọi người từ này của chúng ta nào. We can wander around the park. Around the park. Ở đây không đọc là park nha, vì lý do từ này có một chữ R, các bạn hơi cong lưỡi một chút vì cô Hằng đang sử dụng American English. Nào, từ này là từ wander, wander. Âm này âm O, các bạn sẽ nói, hoặc là âm A dài trong tiếng Anh. O, want, đúng không? Wander. Đừng đọc là wander, các bạn thấy là cái miệng của chúng ta sẽ không mở ra như thế đâu ạ. Wander, âm R, wander. We can wander around the park to let our hair down. We can wander around the park to let our hair down. Wander the park to let our hair down. Có ai dịch được câu này không nhỉ? Okay. We can wander around the park to let our hair down. Nào dành cho các bạn 10 giây ạ. Đến 30 giây thử comment để cô nghĩa câu này ạ. Rồi các bạn comment xuống dưới nha. Cô đọc comment đây ạ. We can wander around the park. We can wander around the park to let our hair down. We can wander around the park to let our hair down. Vậy câu này nghĩa là gì ta? We can wander. Cái từ này không đọc là can đâu, cô đọc là can thôi. We can wander. We can wander around the park to let our hair down. We can wander around the park to let our hair down. Now what does it mean? Rồi, chính xác ạ. Một số bạn đã comment đúng rồi đây. Very good, đúng rồi. Chúng ta có thể đi dạo lang thang ở trong công viên để có thể xả stress, đúng rồi. Hoặc là để có thể thư giãn, chính xác ạ. Xả stress cũng đúng ạ. Một số bạn đã comment là xả stress là đúng rồi đấy. Let our hair down mang nghĩa là thả tóc của chúng ta xuống ạ. Câu này mang nghĩa là thư giãn. Let our hoặc là one's hair down mang nghĩa là thư giãn các bạn ơi. Let steam off, đúng không ạ? Let off steam hoặc là cũng mang nghĩa là let your hair down. Nào cái này là thư giãn hoặc là xả stress cũng được ạ. Vậy chúng ta có thể đi lang thang trong công viên để thư giãn, đúng rồi, chính xác. Chúng ta có thể đi lang thang trong công viên để thư giãn. We can wander around the park.
Let off steam, như cô vừa nói cụm từ let off steam mang nghĩa là thư giãn again. Hai cụm từ này nó giống nhau, cô sẽ bôi bằng mực xanh cho các bạn dễ nhìn nhá. Vậy ở đây cũng có hai cụm cô sẽ đọc này. The first one is let one's hair down. Ví dụ bây giờ chúng ta đang là we thì chúng ta dùng là they, our hair down. Còn ví dụ như là I can wander around the park to let my hair down. Đây là tùy mình nhá. Cái từ one's này đây là tính từ sở hữu, các bạn sử dụng cái gì cũng được. Ví dụ như là my, your, our, his hoặc là her, đúng không ạ? Các bạn đều biết những cái từ đấy rồi. Tính từ sở hữu let one's hair down mang nghĩa là thư giãn và xả stress, và cụm từ này có nghĩa the same meaning, có nghĩa giống như là cái cụm let off steam mang nghĩa là thư giãn let off steam. So we can also say we can wander around the park to let off steam. We can wander around the park to let off steam, đúng không ạ? Từ này cô đọc là let đi với off, âm t kẹp giữa hai nguyên âm, đúng không ạ? Âm e và âm o. Cô sẽ đọc là let off, let off, let off. Cô giới thiệu lớp của mình đi ạ. Cô Hằng chỉ có lớp online thôi hiện tại. Nếu mà bạn nào cần các tư vấn liên quan đến các lớp online của cô Hằng thì các bạn inbox cho cô nhé. Bây giờ comment trên này cô không tư vấn được mà nó quên mất, bị trôi. Được chưa? Nào, bạn nào mà cần thì bạn inbox cho cô ạ. Nào, phần này của chúng ta là let off steam, let off steam, hoặc let my hair down, let my hair down. Được chưa? Đặc biệt là các bạn học viên của cô Hằng mà đang comment ở đây thì các bạn đều thấy là tất tần những từ này thì đều đã học rồi này. Ví dụ nếu các bạn muốn nói từ let off thì phần này nó sẽ liên quan đến phần phát âm. Âm t kẹp giữa hai nguyên âm ở trong Anh Mỹ các bạn thường sẽ đọc thành âm đờ thì nó sẽ đỡ mệt hơn. Tại vì các bạn đọc là let off thì nó sẽ mệt hơn là từ let off. Đấy là my personal viewpoint. Với cô Hằng cô thấy đỡ mệt hơn. Bạn đọc sẽ hay hụt hơi thì chịu khó là đọc là let off. Because I am following the American English. Trong phần này cô đang nói theo American English là Anh Mỹ. Xong chưa? Đọc lại lần cuối với từ này nhé. Wander. Vậy từ wander này mang nghĩa là đi lang thang. Comment xong chưa? Còn ai chưa kịp viết thì các bạn có thể comment lại nhé. Bạn nào mà vào sau thì cũng comment lại, cô sẽ đợi ạ. Comment xuống dưới ạ. Các bạn comment xuống dưới ạ. Wander, đi lang thang. Ok, nào, từ đầu tiên wander, xong nhá. Từ thứ hai, let off steam là thư giãn. Cái từ steam này ai chỉ biết cái này là hơi nước. Let off steam là xả cái hơi nước ra, đúng không? Tưởng tượng như đầu mình đang bốc khói ngùn ngùn thì mình xả hơi nước ra để mọi thứ nó gọi là cool down thì đúng không? Cool down, nghĩa là nó làm mát như vậy. Thì câu này sử dụng cụm từ let off steam, let off steam. Tiếp tục chúng ta có cụm từ let my hair down, let my hair down, let one's hair down, mang nghĩa là thư giãn hoặc xả stress. Comment xong chưa ạ? Rồi dành thêm 30 giây nữa cho các bạn comment hết nào. Và đọc lại lần cuối với cô nha. Okay, rồi, the last time, try to listen and then repeat after me. Các bạn cố gắng nghe và sau đó các bạn repeat theo cô nhé. Wander, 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 âm R, đúng không ạ? Âm này là âm R trong cổ họng đấy các bạn ạ. Không đọc là O là wander đâu ạ. Wander, wander. We can wander around the park to let our hair down. The park, wander. We can wander around the park to let our hair down. Cụm từ let our hair down mang nghĩa là thư giãn. Chúng ta đi lang thang trong công viên để thư giãn. Hoặc cụm từ we can wander around the park to let off steam mang nghĩa là đi thư giãn. Rồi, vậy hôm nay chúng ta học đến đây nhé. Chúng ta vừa học các cụm từ cũng như cấu trúc liên quan đến phần giao tiếp hay. Mọi người chịu khó là lưu lại bài cũng như là xem lại bài nhé. Bạn nào mà là học viên của Quang thì cũng là viết lại bài vào trong vở để nhớ nha. Ok, so that's all for today. Bye bye and see you. Xin chào tất cả mọi người ạ.